Chào các bạn trader. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá một mô hình cực kỳ nổi tiếng trong phân tích kỹ thuật, đó là mô hình cốc tay cầm, cup and handle. Đây là mô hình được rất nhiều nhà đầu tư từ cổ phiếu đến forex sử dụng vì tỷ lệ bùng nổ giá cực cao nếu nhận diện đúng. Trong video này, tôi sẽ giúp bạn hiểu rõ cốc tay cầm là gì, cách nhận diện mô hình chuẩn sách giáo khoa, cách vào lệnh chính xác và quan trọng nhất, tránh những bẫy khiến trader mới thua lỗ. Ok, chúng ta bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu mô hình cốc tay cầm là gì. Mô hình cốc tay cầm là mô hình tiếp diễn xu hướng tăng, báo hiệu thị trường chuẩn bị có một cú bứt phá mạnh. Nó được đặt tên như vậy vì hình dáng giống như cái cốc có tay cầm. Phần cốc thì uốn cong như đáy chữ U, thế còn phần tay cầm thì nghiêng nhẹ xuống. Sau khi tay cầm hình thành, giá thường bật phá lên mạnh mẽ, phá luôn vùng kháng cự phía trên. Đây là mô hình cực kỳ mạnh vì nó cho thấy thị trường điều chỉnh đủ sâu, lấy đà và chuẩn bị tăng mạnh. Khi học về mô hình cốc tay cầm thì điều quan trọng là phải nhận diện đúng mô hình chuẩn. Có 4 đặc điểm chuẩn sách giáo khoa mà người ta thường dùng khi đánh giá cái mô hình này. Thứ nhất đó là trước cái mô hình này thì nó phải có một cái xu hướng tăng. Nếu trước đó không phải là xu hướng tăng thì đây không phải là một cái mô hình tiếp diễn. Đặc điểm thứ hai đó là phần cốc phải có dạng chữ U, không phải dạng chữ V. Đó thì ở trên màn hình các bạn có thể nhận thấy một cái trường hợp mà nó có cái dạng hình chữ V với cái mô hình này. Và với cái dạng chữ V như thế này thì chúng ta thấy được là thị trường nó điều chỉnh rất là nhanh. Trường hợp này chúng ta có cái độ tin cậy của mô hình là không cao. Việc điều chỉnh ở đây thì tốt nhất là nó phải diễn ra từ từ. Nó thể hiện là thị trường đang tích lũy đúng nghĩa. Đặc điểm thứ ba đó là tay cầm nghiêng nhẹ xuống. Phần tay cầm này nó là một cái phần điều chỉnh nhỏ, giảm nhẹ từ 10 cho đến 20% chiều cao cốc và nó nằm ở phía bên phải của mô hình. Đặc điểm thứ tư đó là nó có một cái vùng kháng cự ngang rõ rệt ở phần miệng cốc. Và đây là cái điểm để nhận diện breakout cực kỳ quan trọng với mô hình này. Để có thể hiểu rõ hơn về mô hình thì chúng ta cần phải hiểu về cái bản chất tâm lý của quá trình hình thành cốc tay cầm. Giai đoạn thứ nhất là giai đoạn tạo cốc. Ở giai đoạn này thì khi mà thị trường nó đang trong giai đoạn tăng, nó bắt đầu có cái sự điều chỉnh, tạo ra đáy tròn. Và điều chỉnh xong thì nó quay lại cái vùng giá cũ trước đó. Nó điều chỉnh lại như thế này cho thấy là phe mua đã từ từ trở lại. Cái phần cốc này nó là một cái dạng cung tròn. Nó càng tròn đẹp thì cái phần sau đó nó bứt phá càng mạnh mẽ. Ở giai đoạn thứ hai là giai đoạn tạo tay cầm. Khi giá đã quay lại đỉnh cũ rồi thì các cái trader khi mà họ mua ở cái phía dưới này lên đến đây rồi họ sẽ chốt lời một phần. Giá có cái sự rung lắc nhẹ tạo một cái nhịp điều chỉnh. Tay cầm này thì nó thường nằm trong 1/3 khoảng phía trên của cốc, giảm nhẹ từ 5 cho đến 15%. Và nó có thể mất từ 5 cho đến 10 nến để hình thành. Nến ở đây là cái nến ở khung H1 hoặc là H4 đấy ạ. Giai đoạn thứ ba là giai đoạn breakout miệng cốc. Khi tay cầm đã hình thành thì giá nó phá vỡ cái đường kháng cự. Tương ứng với cái giai đoạn này thì thông thường là volume sẽ tăng lên. Giá bứt phá qua cái miệng cốc này. Lúc đó một cái giai đoạn tăng mới được bắt đầu. Giá đã quay trở lại cuộc đua và tiếp tục cái trend tăng. Thời điểm mà giá nó breakout như thế này thì các bạn hoàn toàn có thể cân nhắc để thực hiện một cái lệnh buy. Cụ thể ở đây cái cách thức để chúng ta thực hiện cái lệnh buy như thế nào? Thực hiện lệnh buy thì chúng ta sẽ có hai cách để thực hiện nhé. Một đó là các bạn có thể thực hiện luôn một cái lệnh buy khi mà giá nó vừa vượt qua cái vùng miệng cốc như thế này. Giá vừa vượt qua miệng cốc, đóng nến ở phía trên thì các bạn có thể thực hiện một cái lệnh mua luôn. Ưu điểm của cái cách thực hiện này đó là dễ nhìn, vào đúng thời điểm giá bứt phá. Tuy nhiên nó có một cái nhược điểm đó là đôi khi giá breakout giả. Có thể cái khung thời gian mà các bạn đang theo dõi ở đây là khung H1. Tuy nhiên ngay sau đó nó có một cái cây H1 đi xuống như thế này. Và các bạn kiểm tra ở khung thời gian lớn hơn thì các bạn sẽ thấy rõ được một cái cây H4 tại vị trí này. Ở cây H4 ở đây thì cái râu nến nó nằm ở phía trên, tuy nhiên thân nến nó lại nằm ở phía dưới. Đấy, tức là một cái trường hợp breakout giả đấy ạ. Cách thứ hai để thực hiện cái lệnh giao dịch ở đây đó là chúng ta sẽ đợi giá nó đi lên một chút nữa, sau đó nó có một cái nhịp test lại. Và thời điểm giá nó test lại như thế này mới là cái thời điểm để chúng ta thực hiện cái lệnh giao dịch. Chúng ta sẽ canh giá quanh quanh ở cái khu vực miệng cốc này. Đợi giá nó quay trở lại đây thì chúng ta thực hiện một cái lệnh mua. Có thể là cái lệnh mua đó sẽ chờ đợi thấp hơn một chút nữa. Và khi mà chúng ta thực hiện những cái lệnh giao dịch như thế này thì chúng ta sẽ cần phải quan tâm đến đó là điểm mà chúng ta đặt stop loss là khi nào và điểm take profit là ở đâu. Đầu tiên nói về điểm đặt stop loss.
thực hiện một cái lệnh giao dịch khi giá nó bứt phá khỏi cái phần miệng cốc như thế này rồi, chúng ta hoàn toàn có thể đặt một cái vị trí stop ở phía dưới này. Nó sẽ dưới cái phần quay cốc một chút. Đây ạ. Và ở đây thì các bạn cũng hoàn toàn có thể kết hợp thêm một số những cái thông tin khác. Chẳng hạn các bạn có thể vẽ ở đây một cái đường trendline này. Đó. Và khi mà các bạn đã thực hiện một cái lệnh mua tại vị trí này thì cái vị trí ở cái quay cốc trước đó chính là một cái vị trí tương ứng với cái đường trendline mà các bạn có thể thực hiện đặt stop loss. Đấy. Thì cái quy tắc giao dịch với trendline thì các bạn cũng đã biết rồi. Chúng ta giao dịch khi mà giá nó quay trở lại trendline hoặc là gần trendline. Đấy, sau đó thì chúng ta sẽ đặt stop loss ở phía đáy của giá hình thành trước đó đối với trendline tăng. Thế còn đối với trendline giảm thì sẽ là trên cái đỉnh trước đó mà giá nó đã hình thành. Nói về vị trí chốt lời thì nó khá là đa dạng. Cái target thứ nhất khi mà các bạn giao dịch với cái mô hình này đó là các bạn có thể take profit khi mà giá nó đi được một cái phần tương ứng với chiều cao của cốc. Xác định chiều cao của cốc ấy thì các bạn cứ vẽ giúp tôi một cái đường nối các cái miệng cốc lại với nhau. Sau đó các bạn vẽ một cái đường thẳng đứng từ cái đường nối các cái phần miệng cốc lại với cái phần thấp nhất của cái thân cốc. Các bạn bê nguyên cái đoạn này lên cái phần phía trên này thì chúng ta sẽ có cái target đầu tiên đối với cái mô hình cốc tay cầm này. Giá đến đây rồi thì các bạn cũng hoàn toàn có thể chốt lời hết, hoặc là các bạn chốt lời một phần. Sau đó cái phần còn lại thì các bạn sẽ dịch stop loss lên phía trên này, cao hơn vị trí mà các bạn đã thực hiện một cái lệnh mua một chút. Lúc này thì nếu như giá nó có quay lại thì cùng lắm là các bạn cũng sẽ hòa vốn đối với cái phần lệnh mà các bạn giữ lại. Thế còn nếu như giá nó tiếp tục đi thì các bạn sẽ có thêm được cái phần lợi nhuận. Ở quá trình giao dịch thì các bạn có thể kết hợp thêm một số những cái yếu tố khác để tăng tỷ lệ thắng cho lệnh giao dịch. Yếu tố kết hợp thêm ấy thì các bạn có thể sử dụng volume, có thể sử dụng RSI. Đấy, xem là RSI nó có vượt qua cái giá trị 50 hay không. Có thể kết hợp thêm với MACD hoặc là phân tích về xu hướng lớn của thị trường. Kết hợp những cái yếu tố này nó sẽ là một cái combo giúp cho mô hình có cái độ chính xác cao hơn. Với mô hình cốc tay cầm ấy thì nó cũng có một cái tình huống đó là cốc tay cầm ngược. Đó. Và với mô hình cốc tay cầm ngược thì cách thức để xác định mô hình cũng như là những cái yếu tố giúp cho chúng ta có thể xác định cái điểm vào lệnh, thời điểm vào lệnh tương tự như là cốc tay cầm thuận. Chỉ khác đây nó là cái mô hình tiếp diễn với cái xu hướng giảm. Nhằm giúp cho các bạn có được cái kết quả giao dịch tốt hơn với cái mô hình cốc tay cầm này thì ở đây tôi nêu ra một số những sai lầm mà các bạn nên tránh trong quá trình giao dịch. Đây là 4 sai lầm lớn nhất mà các trader hay mắc phải khi giao dịch với cái mô hình này. Thứ nhất đó là tay cầm quá sâu. Khi tay cầm giảm đến 40-50% cái cốc ấy thì lúc này nó không còn là một cái trở lực nhẹ nữa, mô hình có thể đã bị mất giá trị. Sai lầm thứ hai đó là đáy cốc hình chữ V. Đó thì phần này ở giai đoạn trước tôi cũng đã nói đến các bạn rồi. Đáy cốc hình thành kiểu chữ V ấy, thì có nghĩa là điều chỉnh đã quá nhanh và nó thiếu cái giai đoạn tích lũy. Lúc này nếu như có breakout thì thông thường nó cũng sẽ breakout yếu. Sai lầm thứ ba đó là bay ngay khi giá mới chạm đến cái ngưỡng kháng cự. Các bạn chưa chờ đợi giá nó breakout hẳn cái mô hình, các bạn đã giao dịch rồi. Đấy, lúc này thì sẽ rất dễ dẫn đến cái việc là lệnh của chúng ta bị mất lợi thế. Có thể giá nó đến đây nó sẽ còn giảm nữa, và khi nó giảm nữa thì có nghĩa là mô hình chưa được xác nhận hình thành. Đấy, lúc này chúng ta giao dịch có nghĩa là chúng ta đã dùng sai mô hình rồi đấy ạ. Sai lầm thứ 4 đó là không đợi nến đóng cửa. Đó. Thế thì khi mà có một cái cây nến nó bứt phá lên khỏi cái phần ngưỡng cản như thế này, thì nếu như chúng ta giao dịch luôn, chúng ta không chờ đợi nó đóng cửa thì rất nhiều tình huống giá nó sẽ giật ngược trở lại, và lúc này chúng ta đã có một cái tình huống full breakout, tức là breakout không thành công. Vâng, và trên đây là toàn bộ những cái thông tin liên quan đến mô hình cốc tay cầm mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Hy vọng rằng qua video này các bạn đã hiểu rõ hơn về mô hình và có thể có thêm những cái kiến thức tốt phục vụ cho quá trình giao dịch của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các bạn thấy video hữu ích thì hãy nhớ cho video một like cũng như đăng ký kênh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.